15 điều tạo nên Mark Hugh. Bí quyết xây dựng đế chế Herbalife và cuộc đời làm việc như điên vì con người. Lời mở đầu. Mark Hugh khởi đầu từ tuổi thơ đầy tổn thương, một gia đình đổ vỡ và hoàn toàn không có lợi thế về tài chính hay địa vị xã hội. Từ hoàn cảnh đó, ông xây dựng nên Herbalife, một tập đoàn dinh dưỡng toàn cầu bằng đam mê cháy bỏng giúp con người khỏe mạnh hơn, giàu có hơn và tự do hơn. Bài nói chuyện 15 điều tạo nên Mark Hugh là bản đồ tư duy rất chân thật. Ông kể về nỗi đau, sai lầm, cách vượt khó, cách dẫn dắt đội nhóm và cả triết lý kiếm tiền, không phải theo kiểu sách vở, mà là những gì ông đã sống, đã ngã, đã đứng lên và làm lại nhiều lần. Ebook này tóm lược, sắp xếp lại nội dung đó thành 15 chương rõ ràng để bạn có thể đọc như một cuốn sách truyền cảm hứng về lãnh đạo, kinh doanh và phát triển bản thân. Điều số 1, đam mê giúp người, nhiên liệu số 1. Với Mark, điều lớn nhất làm nên con người, ông chính là niềm đam mê hoàn toàn dành cho việc giúp đỡ người khác. Từ nhỏ, ông đã phải chăm sóc mẹ trong một cuộc hôn nhân đầy bạo lực, dọn dẹp nhà cửa, nấu ăn, bảo vệ mẹ khỏi người cha dượng tàn nhẫn, tất cả hình thành trong ông bản năng muốn che chở và giúp đỡ. Sau này, khi mẹ qua đời vì vấn đề giảm cân sai cách, nỗi đau ấy trở thành động lực để ông giúp mọi người giảm cân và khỏe mạnh một cách an toàn hơn. Mark không chỉ say mê sản phẩm, mà say mê những gì sản phẩm làm được cho con người, giúp họ tự tin, khỏe mạnh, thay đổi cuộc đời. Bài học: hãy biến nỗi đau thành sứ mệnh. Đừng chỉ yêu sản phẩm, hãy yêu kết quả cho con người mà sản phẩm tạo ra. Điều số 2, thái độ tỏa sáng khi mọi thứ tệ hại nhất. Theo Mark, ai cũng có thái độ tốt khi mọi thứ suôn sẻ, giá trị thật nằm ở thái độ khi mọi thứ sụp đổ. Ông kể thời gian đầu, toàn bộ đội nhóm trụ cột rời đi, số người tham dự họp tụt từ khoảng 60 xuống còn 20, không tài liệu, không công cụ, chỉ vài chai sản phẩm trên bàn. Ông thú nhận, tôi cảm thấy kinh khủng, nhưng vẫn tiếp tục làm việc, tiếp tục tổ chức họp, tiếp tục giữ lửa cho những người còn lại. Ông nhắc đi nhắc lại, khi gặp nghịch cảnh, bạn không được cho phép mình trở thành nạn nhân, bạn phải là người giữ vững tinh thần cho cả nhóm. Bài học: thái độ tốt quan trọng nhất khi mọi thứ đang đi xuống. Người dẫn đầu không có đặc quyền sụp đổ công khai, họ phải là nguồn năng lượng cho đội nhóm. Điều số 3, sức mạnh của những buổi họp, cứ làm rồi sẽ giỏi. Một trong những kỹ năng Mark phải master là làm họp, giới thiệu sản phẩm, trình bày kế hoạch kinh doanh, chốt đơn, huấn luyện. Ngày đầu buổi họp của ông cực kỳ vụng về, đây là sản phẩm, đây là kế hoạch, chúc ngủ ngon, nhanh, thô, thiếu cảm xúc. Ông không chờ chuẩn bị hoàn hảo rồi mới bắt đầu, ông làm hết buổi này đến buổi khác, từ chỗ rất tệ đến chấp nhận được, rồi dần trở nên xuất sắc. Bí quyết của Mark cực kỳ đơn giản, muốn biết làm họp thì phải đi làm họp, muốn biết đào tạo thì đi nghe đào tạo rồi đứng lên, làm lại chính buổi đào tạo đó. Bài học: kỹ năng không đến từ nghe hay đọc, mà từ việc làm lặp lại. Không có buổi họp đầu tiên hoàn hảo, chỉ có buổi họp đầu tiên và những buổi sau đó tốt hơn. Điều số 4, nhân bản, biến kiến thức thành hệ thống. Mark nhấn mạnh, bạn không thể chỉ biết tự mình làm, mà phải biết dạy người khác làm lại, đó là duplication, nhân bản. Ông yêu cầu các lãnh đạo phải dạy đội nhóm, cách bán lẻ, cách tuyển người, cách làm họp, cách đào tạo, cách tổ chức cuộc họp tổ chức, cách làm hội nghị qua điện thoại. Ý tưởng đơn giản, mọi điều bạn đang làm được, bạn cần chuyển thành chuyên môn có thể dạy lại, để đội nhóm cũng biết làm, không chỉ nhìn bạn làm. Nhân bản giúp hệ thống không bị kẹt ở một cá nhân giỏi, mà biến thành cả một mạng lưới người giỏi. Bài học: đừng là siêu nhân đơn độc, hãy trở thành người tạo ra nhiều người giỏi. Mỗi kỹ năng bạn có cần đi qua 3 bước, làm giải thích để người khác làm được như bạn. Điều số 5, cam kết, thỏa thuận lại với gia đình. Mark thẳng thắn chia sẻ, một phần khó khăn trong đời ông đến từ việc gia đình không hiểu được cấp độ cam kết của ông với Herbalife. Khi công ty lên sàn và ông kiếm được rất nhiều tiền, một số người trong gia đình nghĩ rằng ông sẽ ngừng làm việc điên cuồng. Nhưng với Mark, đứng trên sân khấu, đi các sự kiện, dẫn dắt đội nhóm, đó không phải là màn diễn, mà là công việc và sứ mệnh thật sự. Vì thế, ông cho rằng mỗi người cần ngồi lại với gia đình, thỏa thuận rõ sẽ làm việc bao nhiêu, nghỉ ngơi thế nào, kết quả dài hạn sẽ là gì, và phải liên tục cập nhật cam kết này qua từng giai đoạn. Mới bắt đầu, Get Team, Millionaire Team, President Team, Chairman at Club. Bài học: sự nghiệp lớn luôn đòi hỏi thỏa thuận nghiêm túc với gia đình. Cam kết không phải nói một lần rồi thôi, nó cần được cập nhật mỗi khi bạn lên một nấc thang mới. Điều số 6, hình ảnh cá nhân, trang phục phải xứng với lời nói. Khi bắt đầu có kết quả, việc đầu tiên Mark làm là mua vài bộ quần áo mới, đẹp nhất trong khả năng tài chính lúc đó, để hình ảnh khớp với bài thuyết trình.
Ông kể chuyện gửi một lãnh đạo nữ mới vào Goodwin, cửa hàng đồ cũ, mua chiếc váy lụa 2 đô, chỉ để cô ấy nhìn chuyên nghiệp hơn khi bước lên sân khấu. Sau quần áo là chiếc xe mới, căn hộ tốt hơn, rồi căn hộ riêng, condo, rồi mới đến nhà mơ ước. Với Mark, thay đổi hình ảnh không phải khoe khoang, mà là một phần của quá trình xây dựng niềm tin. Nếu bạn nói về thành công, sức khỏe, phong cách sống tốt đẹp, bạn cũng nên trông giống người đang sống như vậy. Bài học: hình ảnh là bằng chứng nhìn thấy được cho câu chuyện thành công bạn đang kể. Hãy nâng cấp dần hình ảnh của mình, song song với việc nâng cấp thu nhập và giá trị bạn mang lại. Điều số 7. Xây nền tài chính và phong cách sống từng bậc. Mark không nhảy cóc từ nghèo lên xa hoa, ông đi từng nấc nhỏ, căn hộ tốt hơn, rồi condo nhỏ, rồi mới đến văn phòng riêng, rồi nhà trong mơ. Mỗi bước nâng cấp là một thông điệp cho bản thân và đội nhóm: tôi đang tiến lên, và bạn cũng có thể như vậy. Ông khuyến khích người mới bắt đầu từ những bước rất nhỏ: một bộ đồ đẹp hơn, một chiếc xe tốt hơn một chút, một nơi ở gọn gàng và chuyên nghiệp hơn để tiếp khách. Những thay đổi này không chỉ tạo động lực cho bản thân, mà còn củng cố hình ảnh lãnh đạo trong mắt đội nhóm và khách hàng. Bài học: đừng chờ giàu rồi mới sống như người thành công, hãy sống có kỷ luật và nâng cấp từng bước. Mỗi nâng cấp nhỏ là một cột mốc, hãy dùng chúng để truyền cảm hứng cho đội nhóm. Điều số 8. Đòn bẩy con người, để mọi người làm mọi thứ cho bạn. Một nguyên tắc lớn của Mark: hãy để mọi người làm mọi thứ cho bạn. Ông ý thức rằng không thể vừa điều hành một tổ chức hàng trăm nghìn nhà phân phối, hàng nghìn nhân viên, đa ngôn ngữ, đa quốc gia, lại vừa lo từng việc nhỏ như dọn nhà, rửa xe, cắt cỏ. Ngay từ khi chưa quá giàu, ông đã thuê người dọn nhà 2 lần tuần để có thời gian đi bán thêm vài chương trình giảm cân, kiếm lại khoản tiền đó và còn dư. Theo ông, người lãnh đạo cần giải phóng mình khỏi việc lặt vặt để tập trung vào những việc mang lại giá trị lớn nhất: xây đội nhóm, phát triển thị trường, tạo chiến lược. Bài học: hãy tính toán thời gian của bạn đáng giá bao nhiêu và đang bị đốt vào việc gì. Tập cho mình thói quen giao việc, kiểm soát, sửa, giao lại thay vì ôm hết mọi thứ. Điều số 9. Đối mặt nghịch cảnh, làm gấp đôi khi khó khăn. Khi được hỏi ông làm gì khi gặp nghịch cảnh, Mark trả lời rất gọn: khi dễ thì làm việc chăm chỉ, khi khó thì làm việc gấp đôi. Ông không tô vẽ công thức phức tạp. Cách duy nhất ông biết để vượt qua khủng hoảng là tăng tốc độ, gặp nhiều người hơn, tổ chức nhiều buổi họp hơn, bán nhiều sản phẩm hơn. Ông nhấn mạnh nghịch cảnh không phải tín hiệu để dừng lại, mà là tín hiệu để tăng cường hành động. Cảm xúc tiêu cực là thật, ông cũng từng thấy terrible, nhưng thay vì ngồi đó, ông quay lại với công việc. Bài học: đừng tìm bí kíp bí mật để vượt khủng hoảng, bí kíp là làm việc gấp đôi. Nghịch cảnh là bài test mức độ nghiêm túc của bạn với mục tiêu. Điều số 10. Phát triển bản thân, thử sai, sửa, không bao giờ hài lòng. Mark nói, ông không phải diễn giả phát triển bản thân kiểu Jim Rohn, nhưng ông có một công thức rất thực tế: luyện tập tạo nên hoàn hảo. Bạn nghe, bạn học, bạn thử, bạn thất bại, bạn thử lại, cho đến khi khá hơn, rồi gần như hoàn hảo, rồi lại tiếp tục nâng lên. Ông không bao giờ cho phép mình thấy đủ tốt. Mỗi hội nghị, mỗi sự kiện, mỗi summit đều phải tốt hơn lần trước. Điều đó buộc ông và cả đội ngũ luôn phải căng mình suy nghĩ, tìm cách sáng tạo hơn, ấn tượng hơn, tác động sâu hơn. Bài học: phát triển bản thân không phải cảm hứng nhất thời, mà là kỷ luật nâng chuẩn liên tục. Mỗi lần làm lại tốt hơn là một bước tiến của chính con người bạn. Điều số 11. Đặt mục tiêu, đuổi theo thứ mình không thể sống thiếu. Về mục tiêu, Mark không dùng quá nhiều lý thuyết. Ông định nghĩa mục tiêu là những thứ bạn không thể sống thiếu. Với ông, đó là xây được công ty tốt nhất, lớn nhất, đưa Herbalife đi khắp thế giới, là tạo ra cuộc sống đủ đầy cho gia đình, đội nhóm, nhân viên, không chỉ về tiền bạc mà còn về ý nghĩa. Mục tiêu kiểu này không còn là need to have, có thì tốt, mà là must have, không có thì không chịu nổi. Khi đã đạt đến mức đó, bạn sẽ không dễ bỏ cuộc chỉ vì vài tháng, vài năm khó khăn. Bài học: đừng đặt mục tiêu hời hợt, hãy chọn những mục tiêu đủ lớn, đủ thiết thân để bạn không cho phép mình bỏ cuộc. Mục tiêu tốt là mục tiêu buộc bạn phải trở thành phiên bản tốt hơn rất nhiều so với hiện tại. Điều số 12. Làm được những việc mình không biết, tuyển người giỏi hơn mình. Mark thừa nhận ông không biết cách làm sản phẩm, làm video, mở thị trường quốc tế, thiết kế sự kiện hoành tráng. Cách ông giải quyết: tìm những người giỏi hơn mình ở từng mảng, thuyết phục họ rằng gặp Mark Hill và Herbalife là điều tốt nhất đời họ. Ông còn làm đúng một điều nữa: trả công xứng đáng và chân thành quan tâm đến cuộc sống của họ và gia đình họ. Nhờ vậy, những người giỏi sẵn sàng cống hiến và Herbalife trở thành khách hàng lớn nhất của họ. Bài học: đừng cố giỏi mọi thứ, hãy giỏi trong việc tìm và giữ chân người giỏi.
Sự hào phóng và chân thành là nền tảng để xây dựng một đội sao chung quanh bạn. Điều số 13, lãnh đạo bằng gương. Tôi làm việc như điên, nên người của tôi cũng vậy. Khi người ta hỏi Mark làm sao ông khiến đội ngũ làm việc điên cuồng như vậy, ông trả lời, tôi làm việc như điên, nên họ cũng làm như vậy. Đó là nguyên tắc lãnh đạo bằng nêu gương, bạn không thể đòi hỏi nhóm làm điều bạn không làm. Tiền bạc là một phần, ông trả công tốt, nhưng ông khẳng định tiền không đủ để khiến người ta gắn bó lâu dài. Điều giữ họ lại là mục đích chung và tầm nhìn lớn mà họ cảm nhận được từ ông. Ông cháy thật, nên người ta sẵn sàng cháy cùng bài học. Tốc độ của đội nhóm luôn phản chiếu tốc độ làm việc của người lãnh đạo. Muốn đội ngũ có purpose, trước hết bạn phải là người sống có purpose rất rõ ràng. Điều số 14, giữ chữ tín và quản lý tiền, tập trung vào nơi sinh lời lớn nhất. Về lòng tin, Mark nói rõ, muốn được đội nhóm tôn trọng, bạn phải nói gì làm nấy, trừ khi luật pháp hay quy định buộc bạn phải thay đổi. Ông áp dụng nguyên tắc đó không chỉ với nhà phân phối, mà cả với con trai mình. Nếu đã hứa đi xa 6-7 ngày, rồi về chơi với con 3-4 ngày, thì bằng mọi giá phải giữ lời. Về tiền, ông chọn cách không đầu tư vào bất cứ thứ gì khiến ông phải nghĩ nhiều và quản lý nhiều, như mua tòa nhà, tự làm chủ cho thuê. Lý do, nếu ông dùng 10% thời gian để lo khoản đầu tư đó, ông sẽ mất hàng triệu đô ở Herbalife, nơi ông tạo ra giá trị lớn nhất. Bài học, chữ tín là nền móng của mọi mối quan hệ lãnh đạo, một lần thất hứa cũng làm nứt nền móng đó. Hãy tập trung nguồn lực, thời gian, sức lực, sự chú ý vào nơi bạn có lợi thế và tác động lớn nhất. Điều số 15, xây dựng giấc mơ Herbalife và giấc mơ của chính bạn. Điều thứ 15, và cũng là sợi chỉ đỏ xuyên suốt, là khát khao của Mark thực sự muốn biến Herbalife thành công ty tốt nhất và lớn nhất, đưa Herbalife đi khắp thế giới. Ông không nói như khẩu hiệu, cả cuộc sống, nhịp làm việc, quyết định tài chính, lựa chọn con người, tất cả đều phục vụ cho giấc mơ đó. Ông tin rằng nếu bạn có đủ đam mê với sản phẩm, đủ yêu con người, đủ cam kết với đội nhóm và sẵn sàng làm việc như điên, bạn có thể di chuyển cả ngọn núi, thay đổi cuộc đời mình và hàng nghìn hàng triệu cuộc đời khác. Bài học, mỗi người đều có thể xây Herbalife của riêng mình, một giấc mơ, một sự nghiệp, một sứ mệnh. Câu hỏi không phải là có làm được không, mà là bạn có sẵn sàng cam kết đến mức nào cho giấc mơ đó.